nhưng mà chốn thiên linh không dành cho lối duyên ngầm. Nàng là lương y chữa lành bệnh tương tư, ta mất cả lương chi khi gần nàng đó nương tử. Cũng chẳng giấu gì ta đã biết cả tâm thư, kể về một người con gái trở thành một câu chuyện bất tử. Bước lấy giang sơn và ta ví như họa, ta đổi lấy nụ cười nàng cứ tựa như hoa. Bỗng thấy nhói tim nàng có phải cái châm lạ, tự phát sáng như xa lệ tử giúp ta bỏ cả tâm tà. Tại sao ngập ngừng trước giọt lệ giai nhân, ta quyết chiến thiên địa nếu duyên này ai ngăn. Nàng vẫn độc đến ta cũng là trai tân kết, đôi sinh ra